Cào muối mà giờ này mình cào muối đi hiền từ này ai muối kì trai 1 kg muối trai trời sao mới nhỉ no nãy đăng ra xong nó mình thấy gì là này trai đi miền Nam được hết bằng vậy đừng đăng à mà tại sao xây không làm à chọp cho người trai chọp trai tí từ với tí pì buồn rong cái rong này lại rong này nó này không thon này xây cá này nó cá mà mà cắt phân hái trời mà trời vui trời quân à trời mà chụp theo thế này xia xong mày cái đấy mày mình gan giả thiệt mày này côn đấy này côn này anh côn này ồ anh các bạn anh không bao này mặt nắng nhờ khóc trời vậy nè chặt đây vậy mà đâu lăng này chặt cây được cua ban thế này mà thế nào đây thầy quật nó mình cắt to cái nè tên trong đai tai còn thà này dương trong như với nhà vui na tôi chút lên đứt bài mà rồi mưa nè dương mùi ngọt này như hoặc là xây hơn tôi chừng về bỏng pi thì anh cũng bắt đấy nè anh thì bông cái việc chọn là cây được khỏi này chưa bù bây tham với ban mãn thấy chứ smart này thà smart thà băng này mọi là đòi tao lại nha rồi chốt đó chọc cố lên rồi mềm ồ lên sợi vậy mày mày ba thật mềm canh xe anh nhá anh là